Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong ly hôn, có phải nhóm máu của con trai là nguyên nhân? Trong làng giải trí Hoa ngữ, chuyện tình giữa Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong từng được coi là một câu chuyện ngôn tình bước ra từ màn ảnh. Họ quen nhau, yêu nhau, kết hôn rồi nhanh chóng có một cậu con trai kháu khỉnh. Nhưng rồi, chỉ sau vài năm chung sống, cặp đôi bất ngờ tuyên bố ly hôn, để lại vô vàn tiếc nuối cho người hâm mộ. Có nhiều lời đồn đoán xoay quanh nguyên nhân khiến hôn nhân của họ tan vỡ, sự khác biệt trong tính cách, áp lực từ công việc, thậm chí cả khoảng cách trong tư tưởng và cuộc sống. Nhưng có một tin đồn đặc biệt gây xôn xao dư luận, đó là nhóm máu của con trai chính là nguyên nhân sâu xa khiến mối quan hệ vợ chồng rạn nứt. Liệu sự thật có phải như vậy, hay chỉ là một giả thuyết thêu dệt từ trí tưởng tượng của công chúng? Hãy cùng nhìn lại toàn bộ câu chuyện, từ hạnh phúc ban đầu, quá trình chung sống cho đến lúc rạn nứt, để hiểu hơn về câu chuyện phức tạp này. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong lần đầu hợp tác trên màn ảnh đã tạo ra nhiều tin đồn tình cảm, thế nhưng khi cả hai bất ngờ tuyên bố kết hôn, khán giả đã không khỏi bàng hoàng. Đám cưới không ồn ào, không xa hoa, nhưng lại đầy cảm xúc bởi sự giản dị. Sau khi về chung một nhà, cặp đôi nhanh chóng chào đón con trai đầu lòng. Những ngày tháng đầu tiên, hình ảnh Phùng Thiệu Phong chăm sóc vợ, bế con cùng Triệu Lệ Dĩnh đi dạo phố đã khiến cộng đồng mạng tan chảy. Ai cũng tin rằng đây sẽ là tổ ấm bền vững. Mọi chuyện trở nên phức tạp khi một số trang truyền thông đăng tải rằng nhóm máu của cậu con trai có điểm khác biệt so với cha mẹ. Một số nguồn tin thậm chí còn gieo rắc nghi ngờ, cho rằng chính phát hiện này đã làm lung lay lòng tin giữa Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh. Trong văn hóa Á Đông, chuyện nhóm máu và huyết thống thường được xem trọng. Một khi có sự khác biệt bất thường, nó dễ dàng trở thành mồi lửa cho những mâu thuẫn trong gia đình. Dù chưa từng có bằng chứng xác thực, nhưng lời đồn ấy lan truyền nhanh chóng trên mạng xã hội, khiến cuộc hôn nhân của họ thêm phần căng thẳng trong mắt dư luận. Điều khiến công chúng càng tò mò là cả Triệu Lệ Dĩnh lẫn Phùng Thiệu Phong đều chọn cách im lặng trước tin đồn này, không ai lên tiếng phủ nhận, cũng chẳng ai xác nhận. Chính sự mập mờ đó càng khiến câu chuyện nhóm máu trở thành một ẩn số được bàn tán liên tục. Người hâm mộ của Triệu Lệ Dĩnh cho rằng đó chỉ là trò bịa đặt ác ý để bôi nhọ nữ diễn viên. Trong khi đó, một số anti-fan lại lợi dụng để công kích, cho rằng đó mới là sự thật đằng sau cuộc ly hôn. Sau khi ly hôn, Phùng Thiệu Phong nhiều lần lộ diện với vẻ ngoài tiều tụy. Trong một cuộc trò chuyện riêng tư với bạn bè được báo chí ghi lại, anh từng thốt lên là một người đàn ông, có những điều tôi không đủ can đảm để nói ra, nhưng sự tổn thương thì tôi không thể quên. Câu nói này lập tức bị dư luận liên hệ đến chuyện nhóm máu. Phải chăng anh đã từng nghi ngờ, từng đau khổ vì câu chuyện ấy? Tuy nhiên, cũng có luồng ý kiến khác cho rằng Phùng Thiệu Phong chỉ đang nói về áp lực từ hôn nhân và công việc, chứ không liên quan gì đến vấn đề con cái. Nếu Phùng Thiệu Phong thể hiện sự yếu lòng, thì Triệu Lệ Dĩnh lại mạnh mẽ và kiên cường. Sau khi ly hôn, cô tập trung hết tình yêu thương cho con trai. Cô từng nói trong một cuộc phỏng vấn, tôi có thể chịu được áp lực, có thể gánh vác tất cả, miễn sao con trai tôi được lớn lên trong tình yêu thương. Câu nói ấy khiến nhiều người tin rằng, cho dù có tin đồn nhóm máu hay không, tình mẫu tử của cô dành cho con trai vẫn không gì lay chuyển. Với Triệu Lệ Dĩnh, con trai là tất cả, và cô sẵn sàng hy sinh mọi thứ để bảo vệ con. Tin đồn nhóm máu khiến dư luận chia thành hai phe. Phe thứ nhất tin rằng đó chỉ là lời bịa đặt, vì không có bằng chứng xác thực. Họ cho rằng hôn nhân tan vỡ vốn dĩ đến từ sự khác biệt tính cách và áp lực công việc. Phe thứ hai khẳng định đây chính là nguyên nhân thật sự khiến cuộc hôn nhân tan vỡ, bởi không một gia đình nào có thể đứng vững nếu niềm tin bị lung lay bởi vấn đề huyết thống. Trên các diễn đàn, hàng nghìn bình luận nổ ra, một số người còn so sánh câu chuyện của họ với những bộ phim truyền hình đầy kịch tính. Thực chất, việc gán nguyên nhân ly hôn cho nhóm máu chỉ là một phần của cơn sốt tin đồn showbiz. Trong xã hội hiện đại, mỗi khi một cặp đôi nổi tiếng tan vỡ, dư luận đều muốn tìm một lý do thật kịch tính, thật gây sốc. Nhưng đôi khi, chính những tin đồn ấy lại trở thành vũ khí vô hình, làm tổn thương người trong cuộc và cả đứa trẻ vô tội. Bởi nếu cứ mãi gắn nhóm máu với bi kịch hôn nhân, thì cậu bé con trai họ sẽ phải mang trên vai một gánh nặng không đáng có. Cho đến hôm nay, không ai có thể xác nhận nhóm máu của con trai là nguyên nhân ly hôn, bởi chỉ người trong cuộc mới biết rõ sự thật. Có lẽ, hôn nhân tan vỡ chỉ đơn giản là do hai con người không còn tìm thấy sự hòa hợp. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong, dù chia tay nhưng cả hai đều dành tình yêu thương cho con trai, đó mới là điều quan trọng nhất. Câu chuyện nhóm máu, dù gây tò mò, nhưng hãy để nó chỉ dừng lại như một tin đồn. Bởi cuối cùng, điều đáng quý không phải là lý do tan vỡ, mà là cách họ cùng nhau vượt qua để dành những điều tốt đẹp nhất cho con trai. Và có lẽ, một ngày nào đó, khi những tin đồn lắng xuống, khán giả sẽ chỉ còn nhớ đến họ như hai con người đã từng yêu thương nồng nhiệt, đã từng có một gia đình hạnh phúc, và mãi mãi gắn bó nhờ đứa con chung dù có ly hôn hay không. Một đêm muộn,
ánh đèn vàng trong căn hộ ở Thượng Hải hắt xuống chiếc bàn gỗ dài. Phùng Thiệu Phong ngồi một mình, trên tay là tờ báo lá cải với dòng tít lớn. Con trai Triệu Lệ Dĩnh có nhóm máu khác biệt, dấu hỏi cho hôn nhân. Đôi mắt anh đỏ hoe, nhưng không phải vì tức giận. Đó là sự đau đớn và bất lực. Một người đàn ông thành đạt, đã trải qua bao sóng gió trong sự nghiệp nhưng lại không thể bảo vệ được gia đình mình khỏi những lời đồn. Anh cầm tờ báo vo tròn, ném xuống đất, rồi ôm mặt khóc. Lần đầu tiên trong nhiều năm, Phùng Thiệu Phong cảm thấy mình nhỏ bé đến thế. Anh thầm nghĩ có phải mọi thứ đang trừng phạt mình vì đã không giữ được hạnh phúc gia đình? Có phải mình đã làm gì sai khiến mọi người nghi ngờ cả đứa trẻ vô tội? Ở một nơi khác, Triệu Lệ Dĩnh ngồi trong phòng trang điểm trước buổi ghi hình. Cô nhận được tin nhắn từ quản lý. Chị, tin đồn nhóm máu lại lên hot search rồi. Triệu Lệ Dĩnh nhắm mắt lại, hít một hơi dài. Cô đã quá quen với những tin đồn thất thiệt trong giới giải trí, nhưng lần này nó đụng chạm đến con trai của cô. Trong gương mặt cô hiện rõ sự mệt mỏi. Cô thì thầm, con à, mẹ sẽ không để ai làm tổn thương con. Dù người ta có nói gì, mẹ vẫn tin rằng tình yêu của mẹ dành cho con mạnh hơn tất cả. Có lần, trong một buổi gặp riêng để bàn về quyền nuôi con, không khí căng thẳng bao trùm căn phòng. Phùng Thiệu Phong lặng lẽ nhìn Triệu Lệ Dĩnh, giọng anh khàn đặc. Phùng Thiệu Phong, em có nghe về tin đồn nhóm máu không? Triệu Lệ Dĩnh im lặng một lúc lâu rồi đáp, nghe rồi. Nhưng anh có tin vào những lời đó không? Phùng Thiệu Phong run rẩy, anh không muốn tin, nhưng tại sao họ cứ nhắm vào chúng ta? Anh mệt mỏi lắm. Lệ Dĩnh à? Triệu Lệ Dĩnh nhìn thẳng vào mắt anh, em chỉ cần biết một điều, con trai là con của chúng ta. Anh không tin em sao? Phùng Thiệu Phong, câu hỏi ấy như một nhát dao cắm thẳng vào trái tim anh. Anh cúi mặt, không trả lời, chỉ để lại một khoảng lặng dài đến nghẹt thở. Sau buổi gặp ấy, Phùng Thiệu Phong trở về nhà, đêm xuống, anh một mình trong phòng khách, ánh trăng hát qua cửa sổ. Anh lấy một bức ảnh gia đình ngày xưa, Triệu Lệ Dĩnh bế con, còn anh đứng cạnh tay ôm lấy cả hai, nụ cười rạng rỡ ấy giờ đây chỉ còn là kỷ niệm. Anh thì thầm trong tiếng nấc, nếu lúc đó anh tin em vô điều kiện, có lẽ mọi chuyện đã khác. Trong khi đó, Triệu Lệ Dĩnh ôm con trai ngủ, cậu bé vô tư, ngủ say trong vòng tay mẹ, ánh mắt cô rưng rưng khi thì thầm, con à, có thể ba con đang đau khổ vì những lời đồn, nhưng mẹ tin một ngày nào đó, ba sẽ hiểu và con sẽ không phải chịu bất kỳ tổn thương nào từ những lời nói độc ác ngoài kia. Đêm ấy, cô khóc, những giọt nước mắt rơi xuống gối, thấm vào mái tóc mềm mại của con trai. Có một lần, trong một sự kiện chung, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong vô tình chạm mặt. Cả khán phòng im phăng phắc khi thấy ánh mắt họ giao nhau. Người ta bất ngờ khi thấy Phùng Thiệu Phong bước đến, ôm nhẹ Triệu Lệ Dĩnh. Anh nói khẽ, chỉ đủ cho hai người nghe, anh xin lỗi, vì đã từng nghi ngờ. Giây phút ấy, Triệu Lệ Dĩnh rưng rưng nước mắt, dù không biết có thể quay lại hay không, nhưng ít nhất sự thật trong lòng cô cuối cùng cũng được thừa nhận. Rốt cuộc, nhóm máu có phải nguyên nhân ly hôn? Không ai biết rõ, nhưng điều chắc chắn là thiếu niềm tin mới là lý do thật sự khiến tình cảm vợ chồng tan vỡ. Câu chuyện của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong để lại một khoảng trống trong lòng khán giả. Người ta tiếc nuối, người ta phẫn nộ, người ta thương cảm, nhưng hơn tất cả, ai cũng mong rằng một ngày nào đó họ có thể ngồi lại bên nhau, không phải để tái hợp, mà để mỉm cười và tha thứ. Trong tình yêu, đôi khi điều giết chết mối quan hệ không phải là sự phản bội, mà là những lời đồn thổi, là sự nghi ngờ vô hình. Nếu ngày ấy Phùng Thiệu Phong đủ tin tưởng, nếu ngày ấy Triệu Lệ Dĩnh đủ can đảm nói nhiều hơn, có lẽ câu chuyện sẽ khác. Nhưng cuộc sống vốn dĩ không có chữ nếu, thứ còn lại chỉ là những giọt nước mắt, những lời xin lỗi muộn màng, và một đứa trẻ cần tình yêu thương từ cả cha lẫn mẹ.